Sáng hôm nay, tôi đến trung tâm ngôn ngữ để tham gia buổi học đầu tiên của khóa tiếng Việt dành cho người nước ngoài. Khi bước vào lớp, tôi thấy ngay rằng đây là một nơi rất đặc biệt vì trong phòng có nhiều người đến từ nhiều nước khác nhau. Không khí rất sôi nổi, dù ai cũng cố gắng nói chậm để luyện tập. Người tôi gặp đầu tiên là một người bạn Việt Nam, người được mời đến để hỗ trợ lớp. Bạn ấy rất thân thiện và hỏi tôi, bạn đến từ đâu? Câu hỏi đơn giản đó giúp tôi cảm thấy thoải mái hơn. Ở dãy bàn, gần cửa sổ, là một bạn người Thái Lan. Bạn ấy đang cố gắng phát âm từng chữ một cách cẩn thận. Ngồi cạnh bạn ấy là một người Trung Quốc và một người Đài Loan. Họ thường trao đổi với nhau bằng tiếng mẹ đẻ. Nhưng khi giáo viên hỏi, họ đều cố gắng trả lời bằng tiếng Việt. Ở giữa lớp là một nhóm bạn năng động. Một bạn người Hàn Quốc đang ghi chép rất nhanh. Bên cạnh là một bạn người Nhật Bản lật từng trang sách với vẻ tập trung cao độ. Họ thường hỏi nhau những câu hỏi đơn giản như từ này đọc thế nào? Hay bạn hiểu câu này chưa? Tôi cũng chú ý đến nhóm bạn ở cuối lớp. Có một bạn người Mỹ, một bạn người Anh và một bạn người Pháp. Ba người họ thích thảo luận và thường dùng bản đồ nhỏ để chỉ ra các vùng họ đã đi qua. Gần đó là một người Đức, một người Úc và một người Nga. Họ trao đổi về lý do tại sao họ muốn học tiếng Việt và kể những câu chuyện nhỏ về cuộc sống ở nước mình. Khi buổi học kết thúc, tôi nhận ra rằng mình đang ở trong một môi trường toàn những con người thú vị. Mỗi người mang theo câu chuyện và văn hóa riêng. Tôi nghĩ mình sẽ học được nhiều điều từ họ, không chỉ về tiếng Việt mà còn về thế giới. Thank you so much for listening to this easy, slow Vietnamese. To have more access to more interesting stories, let's download the app for Speak. You also can practice your listening and your pronunciation, and soon you can also practice your reading and your translation skills. See you there.